Lâu lắm rồi tôi mới có dịp trở lại thăm nhà ngoại. Căn nhà cũ kỹ, đã mục nát theo năm tháng, vẫn nằm lặng lẽ bên bờ sông, nơi ngày xưa tôi và các anh chị em chạy nhảy, nô đùa. Mái ngói đã rêu phong, cửa sổ ọp ẹp như muốn thở dài mỗi khi có cơn gió thổi qua. Mặc dù căn nhà đã sập xệ, nhưng trong tim tôi, nơi này luôn là mái ấm áp nhất. Ngoại vẫn vậy, dù đã lớn tuổi, đôi tay khô gầy nhưng luôn dành cho chúng tôi những bữa cơm nóng hổi, giản dị nhưng đầy tình yêu thương. Ngoại có nuôi vài con bò, con dê bên hiên nhà, chúng vẫn thông dong gặm cỏ, bình yên như thời gian ngừng trôi. Cạnh nhà ngoại là con sông nhỏ, nước trong veo, lững lờ trôi về phía xa. Những buổi chiều tôi ngồi nhìn sông, nghe tiếng chim hót, lòng lại nhớ về những ngày thơ ấu, đầy ắp tiếng cười. Dẫu đã bao nhiêu năm, nhưng mỗi lần trở về, cảm giác ấy vẫn không thay đổi, như thể căn nhà này, con sông này và tất cả những gì thuộc về ngoại vẫn vẹn nguyên trong ký ức tôi. Ở quê tôi, nuôi dê là một nghề mưu sinh bền vững của bao gia đình. Những con dê hiền lành, dáng dấp đơn sơ nhưng lại là nguồn thu nhập chính của nhiều người. Mỗi sáng, khi ánh bình minh vừa ló dạng, tôi lại nghe tiếng chuông nhẹ nhàng vang lên từ những đàn dê nhởn nhơ gặm cỏ trên đồng. Những con dê trắng như tuyết, lông mượt mà, chúng chạy tung tăng quanh khu chuồng, vừa tìm kiếm thức ăn, vừa tạo nên một bức tranh bình yên giữa vùng quê đầy nắng gió. Gia đình tôi cũng từng sống nhờ vào những con dê ấy. Mẹ tôi thường bảo, dê nuôi dễ chăm, nhưng lại cần nhiều tình cảm và kiên nhẫn. Chúng như một phần máu thịt của quê hương, nuôi lớn những đứa trẻ qua từng bữa cơm. Hàng ngày, ngoài việc chăm sóc chúng, còn phải bán sữa dê, thịt dê cho những người xung quanh. Những buổi chiều tối, cả nhà cùng quây quần bên bếp lửa, nghe tiếng dê kêu ngoài sân, gió lùa qua cửa sổ và mùi thơm của cơm nếp nóng hổi. Đó là những ký ức thật ngọt ngào và bình dị của một làng quê nơi mà dê không chỉ là vật nuôi, mà là một phần gắn bó trong từng nhịp sống của người dân nơi đây. Dòng sông ấy, nơi tôi đã tắm mắt biết bao lần trong tuổi thơ, giờ vẫn vẹn nguyên trong ký ức. Nước sông trong xanh, mát lạnh, là nơi tôi cùng bạn bè thả mình vào từng nhịp sóng nhẹ, đùa nghịch với làn nước trong lành mà không biết chán. Những buổi chiều, khi nắng dần tắt, tôi lại lội xuống sông bắt cá, bắt tôm để nuôi sống gia đình. Cá tôm nơi đây không phải chỉ là thực phẩm, mà là một phần ký ức, một phần cuộc sống của những người dân quê hiền lành. Dòng sông ấy không chỉ là nguồn sống mà còn là con đường giao thương chính của cả vùng. Ngày trước, những chiếc ghe xuôi ngược, chở hàng hóa từ nơi này qua nơi khác, như những con đường huyết mạch nối kết mọi người lại với nhau. Thuyền ghe đi lại tấp nập, gắn bó với đời sống của mỗi người dân quê nơi đây. Cả làng sống nhờ vào con sông này, từ việc đi lại đến việc giao thương, tất cả đều xoay quanh dòng nước hiền hòa này. Cạnh bờ sông, những rặng dừa nước mọc xanh bạt ngàn, lá dừa rủ xuống che mát cho những người dân sống quanh đó. Hồi nhỏ, tôi và những đứa bạn thường trèo lên cây dừa, hái quả dừa về ăn. Dừa nước, với vị ngọt mát, cứ thế trở thành ký ức không thể nào quên. Những trái dừa tươi mát, nước ngọt liệm như tình cảm ấm áp mà quê nhà luôn dành cho những đứa con xa xứ. Đất nhà ngoại rộng mênh mông, bạt ngàn cỏ cây, thoáng đãng và có một cảm giác bình yên đến lạ. Mỗi lần về thăm, tôi lại ngồi trên chiếc ghế tre cũ, ngắm nhìn toàn cảnh làng quê mình, nghe tiếng chim hót líu lo trên những cành cây cao và tận hưởng không khí trong lành mà quê hương mang lại. Dù thời gian trôi qua, những kỷ niệm về dòng sông, những cây dừa và mảnh đất mênh mông ấy vẫn in đậm trong trái tim tôi. Với những người xa quê, chẳng có gì quý giá hơn cảm giác trở về với những thứ giản dị mà thân thương ấy. Quê tôi, những nghề truyền thống cứ mãi gắn liền với ký ức tuổi thơ, với những mùa vụ bận rộn và hạnh phúc giản dị. Một trong những nghề mà tôi nhớ mãi là nghề nuôi vịt sim, gà và đặc biệt là nuôi bò. Dù nghề nuôi vịt sim hay nuôi gà có nhiều khó khăn, nhưng nhìn đàn vịt, đàn gà lớn nhanh, tôi lại cảm thấy tự hào. Mỗi buổi sáng, tôi theo bà ra vườn, tay cầm bao thức ăn, nghe tiếng vịt kêu quang quát, tiếng gà gáy vang vọng khắp xóm. Những tiếng động ấy là một phần của thanh âm quê hương mà tôi sẽ chẳng bao giờ quên.
Nhưng có lẽ, điều mà tôi nhớ nhất chính là đàn bò hiền lành của nhà ngoại. Những chú bò đó, dù có to lớn và mạnh mẽ, nhưng lại rất dễ thương và thân thiện. Mỗi buổi sáng, bà tôi dẫn đàn bò ra bãi cỏ xanh mướt, và tôi, đứa trẻ nhỏ, thích thú chạy theo, vuốt ve chúng, nghe tiếng chúng nhai cỏ rào rạo. Những chú bò không bao giờ vội vã, chúng sống chậm rãi, bình yên như chính nhịp sống của quê hương vậy. Tôi vẫn còn nhớ những buổi chiều, khi hoàng hôn buông xuống, cả đàn bò trở về, những chiếc đuôi vẫy vẫy, như những người bạn thân thiết đã ở bên tôi suốt những ngày tháng thơ ấu. Với người xa quê, những ký ức này không chỉ là những hình ảnh đẹp đẽ, mà còn là biểu tượng của một cuộc sống yên bình, giản dị. Những chú bò hiền lành, những đàn gà, đàn vịt không chỉ là phương tiện kiếm sống của bà ngoại, mà còn là những người bạn gắn bó trong cuộc sống tôi. Mỗi lần nhớ lại, tôi lại thấy lòng mình xốn sang, những kỷ niệm ấy như dòng sông mát lành, vỗ về tôi trong những đêm thèm quê hương. Những người xa quê như chúng tôi, luôn tìm về trong tâm trí những hình ảnh này, để rồi lại thấy ấm lòng, cảm nhận tình yêu quê hương dù cách xa đến đâu. Sân nhà ngoại giờ đây đã trở nên cũ kỹ, vách tường dần bám đầy rong rêu, nhưng trong tôi, đó vẫn là nơi chứa đựng bao ký ức không thể nào phai. Mỗi lần quay lại, tôi lại thấy lòng mình như ngừng lại, để lắng nghe tiếng xào xạc của những tàu lá dừa, tiếng gà trống gáy vang xa và tiếng cười đùa của lũ em trong những buổi trưa hè oi ả. Chúng nó chơi đùa trên nền đất đỏ mênh mông, tựa như những đứa trẻ tự do, vô lo, hồn nhiên như chính những ngày tôi còn ở đó. Dù đã lâu không còn thấy những đứa em như vậy nữa, nhưng những khoảnh khắc ấy vẫn sống mãi trong lòng tôi. Sân nhà ngoại bây giờ có lẽ không còn sôi động như trước, nhưng trong ký ức, hình ảnh những đứa em cùng tôi chạy nhảy, đuổi bắt những chú gà trống nô đùa, lại là một bức tranh sống động, tươi vui. Đặc biệt là giữa trưa hè, khi mà cái nắng oi ả của Sài Gòn không bao giờ làm cho tôi quên đi cái mát lạnh tựa như gió đồng, thổi qua từ những dòng sông gần đó. Không khí nơi đây thật trong lành, mát mẻ, là thứ mà những người sống ở thành phố lớn như Sài Gòn khao khát. Tôi vẫn nhớ cái cảm giác bước chân trên nền đất cứng và lạnh, tận hưởng từng hơi thở của quê hương. Dù có xa xôi đến đâu, tôi vẫn luôn muốn quay về để cảm nhận lại nó. Nhưng không chỉ có những kỷ niệm về tiếng cười đùa hay những chú gà trống. Cái đất đai bạt ngàn phù sa màu mỡ chính là thứ nuôi dưỡng tôi, nuôi dưỡng bao thế hệ. Đất quê không bao giờ là khô cằn, nó luôn giàu có, màu mỡ, chở che cho bao mùa vụ, cho những cây trái lớn lên, cho cuộc sống của chúng tôi được đầy đủ. Mỗi khi nhìn vào bờ ruộng lúa bạt ngàn hay những cánh đồng xanh mướt, tôi lại cảm thấy trong lòng mình một tình yêu vô bờ bến với mảnh đất này. Những ký ức về quê hương, về sân nhà cũ, về những đứa em chơi đùa, về những chú gà trống nô đùa giữa sân, tất cả như những mảnh ghép tạo thành một bức tranh quê ấm áp, giản dị, nhưng lại đong đầy tình yêu và sự nhớ nhung. Dù tôi có đi đâu, làm gì, thì quê hương vẫn luôn là nơi tôi hướng về, là nơi tôi nhớ, là nơi tôi tìm lại chính mình. Hôm nay, dưới gốc cây ấy, tôi lại tìm thấy cảm giác bình yên như thuở nào. Chỉ cần một cái cúi xuống là tôi có thể hái được những trái cây thơm lừng, mọng nước ngay trong vườn nhà. Cái vị ngọt của trái cây quê nhà chẳng có gì sánh bằng. Cứ ngồi dưới tán cây, nhâm nhi những trái chín vừa hái, cảm giác như cả thế giới này chỉ thu gọn trong khoảng đất nhỏ bé ấy. Mỗi miếng trái ngọt là mỗi ký ức ùa về, là từng buổi chiều hè với tiếng chim hót, là những ngày tuổi thơ tắm mình trong hương đồng gió nội, là hương thơm của đất trời quê hương, tràn đầy tình yêu và ký ức mà chẳng bao giờ phai mờ. Chắc hẳn với những ai xa quê lâu ngày, cảnh tượng này sẽ khiến lòng không khỏi bồi hồi. Dù có ở đâu, làm gì, quê hương vẫn luôn động lại trong trái tim chúng ta. Nếu bạn cũng như tôi, luôn nhớ về những khoảnh khắc giản dị nhưng tràn đầy yêu thương ấy, đừng quên để lại bình luận chia sẻ cảm xúc của bạn nhé. Hãy nhớ đăng ký kênh để theo dõi thêm những video về quê hương yêu dấu này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm thêm những khoảnh khắc đáng nhớ từ miền quê thân thương.